cầu xin em đừng chia tay. Thế nào cũng được, trái tim đau đến mức nghẹn lại, thế nào cũng được, quỳ xuống cũng được. Rồi anh ta thật sự đã quỳ xuống. Tưởng Vãn biết lần quỳ đó đã nghiền nát tôn nghiêm giữa chúng tôi. Thật sự đã muộn rồi. Ngay ngày hôm qua, người nhà họ Thạch ném cho tôi một tấm chi phiếu, bảo cô rời đi. Tôi cắn môi không chịu lùi bước. Tại sao chứ, con thật lòng yêu anh ấy, không phải vì gia thế của anh ấy. Người lớn thở dài, hà tất phải vậy, phải để tôi dùng thủ đoạn uy hiếp sao? Ông ta ném ra sấp ảnh, là cảnh đàn ông khác đi cùng tôi. Sau khi tôi ra nước ngoài, 2 năm sau quay về, người đàn ông lại trở thành nhà đầu tư của công ty họ. Sao? Trang ở nước ngoài tròn hơn à? Nỡ lòng quay về rồi sao? Thạch Thập Nhất đứng dựa lưng vào tường ngoài cửa, nửa gương mặt nghiêng hoàn hảo ẩn trong bóng tối. Giọng nói đầy mỉa mai khiến mặt tôi tái nhợt. Anh hận cô là điều hiển nhiên. Sau đó tôi vô tình trong văn phòng anh thấy một chiếc gậy, trông như đã được dùng rất lâu. Không hiểu vì sao, thấy cây gậy ấy, tim tôi đau đến không thở nổi. Luôn cảm thấy sau khi mình rời đi, có điều gì đó đã tìm bạn thân, gấp gáp muốn biết sự thật. Lúc đó cậu đi rồi, anh ấy tra được chuyến bay của cậu, nhưng tâm trạng rối loạn, trên đường đuổi đến sân bay, gặp tai nạn xe nghiêm trọng. Tim tôi đau nhói dữ dội, gồng mình không cho nước mắt trào ra. Bạn thân nhìn tôi với ánh mắt xót xa, nói, ngực anh có dị vật đâm vào, khi đó thật sự suýt nữa thì chết. Tớ không biết gì cả. Tôi như mất hết sức lực, từ từ ngồi sụp xuống. Tình cảnh khi xưa như vậy, anh ấy không giận lây cậu mới là lạ, nhưng trước khi anh ấy hôn mê, chỉ nói một câu, không ai được làm khó cô ấy, chuyện tai nạn cũng phải giấu cô ấy. Nước mắt trên mặt tôi vô thức không ngừng rơi. Tưởng Vãn, tớ biết cậu bị ép chia tay, người nhà họ Thạch mạnh mẽ và quyết đoán, nhưng cậu không nên giấu anh ấy. Sao cậu biết anh ấy sẽ không chống lại tất cả vì cậu? Cậu đánh giá thấp tình yêu của anh ấy rồi. Tôi nghẹn ngào mở miệng. Tớ không xứng với anh ấy. Bạn thân cũng không kìm được nước mắt. Là anh ấy không cho chúng tớ nói. Anh ấy nói là cậu tự rời đi, phải tự mình quay lại mới được. Nhưng chúng tớ đều biết, lần đầu tư lần này là anh ấy lên kế hoạch từ lâu. Cửa phòng họp đóng lại. Hạ Linh Linh im lặng nhìn Thập Nhất. Anh dữ dằn vậy, làm sao theo đuổi lại? Ánh mắt Thập Nhất xuyên qua cửa kính phòng họp, mắt nhìn ra bên ngoài, im lặng một lúc, từng chữ nói, tôi sẽ không theo đuổi lại nữa. Tôi muốn để cô ấy tự quay lại. Hạ Linh Linh cười trêu, lỡ cô ấy không quay về thì sao? Khuôn mặt tinh xảo của Thập Nhất bất ngờ nở nụ cười lạnh thấu xương. Vậy thì đánh gãy chân cô ấy. Hạ Linh Linh lập tức ôm lấy cánh tay mình. Anh cứ chờ mà hối hận đi, lão gia còn chưa biết chuyện này đúng không? Đến lúc ông ấy cản người thì chắc cô ấy lại chạy mất. Thập Nhất vẻ mặt nhàn nhạt, chỉ cần cô ấy quay về, tất cả mọi thứ tôi sẽ dọn sạch, từ đầu đến cuối. Ông nội chưa bao giờ là trở ngại. Hạ Linh Linh đầu óc rối bời, nói chuyện gì mà thâm sâu khó hiểu, tôi chẳng hiểu gì cả. Cô ấy huých vai Thập Nhất, cười nói móc, tôi thấy Tưởng Vãn hiểu nhầm quan hệ của chúng ta rồi đấy. Anh không định giải thích sao? Thập Nhất lạnh lùng liếc nhìn cô ấy. Vậy giờ em chính là baby, do anh nâng đỡ, ngoan ngoãn làm tốt công việc là được, không phải chứ? Hạ Linh Linh kinh ngạc. Anh cố ý để Tưởng Vãn hiểu lầm sao? Không sợ cô ấy lại bỏ đi à? Thập Nhất nghiến răng ken két, ai bảo cái cô ngốc đó đáng giận như thế, còn thân thiết với gã đàn ông khác, không để cô ấy nếm thử mùi vị này, sao nguôi được nỗi hận trong lòng anh? Hạ Linh Linh cứng miệng nói, người ta không ghen mới là lạ. Cái kiểu theo đuổi như côn đồ của anh, chẳng khác nào đuổi đến tận lò thiêu. Cả công ty đều trở nên bận rộn, nhưng không ai than phiền. Thập Nhất với tư cách là ông chủ, tuy tính khí có hơi tệ, lại hay mắng người, còn thường xuyên tăng ca, nhưng lại rất hào phóng trong tiền bạc. Tiền tăng ca gấp 5 lần lương cơ bản, còn cao hơn cả mức gấp 3 của công ty khác. Vì vậy nhân viên ai cũng hăng say, năng suất rất cao. Lướt qua từng quy trình, khi thấy tên Hạ Linh Linh, đặc biệt đánh dấu lại, nhưng trong lòng lại thấy có chút khó chịu. 3 chữ Hạ Linh Linh bị không hiểu sao lại chói mắt đến thế. Buổi trưa vẫn nên ăn cơm công ty thôi. Lam Chân thò đầu vào nói, chiều nay hai ta phải đến hiện trường quay một chuyến. Tiểu thư Hạ là bảo bối trong lòng tổng giám đốc, chúng ta phải loại trừ hết mọi nguy cơ có thể xảy ra. Tôi mím môi, theo bản năng định nói vài câu châm chọc, nhưng cuối cùng chỉ nhẹ nhàng gật đầu. Người mà anh ấy muốn bảo vệ đúng là báu vật, còn Tưởng Vãn bây giờ chẳng qua chỉ là người làm công, có tư cách gì để phản đối chứ? Tôi cười tự giễu. Khi được anh ấy che chở trước kia, cô cũng từng kiêu ngạo như thế, sao giờ đến người khác lại không được? Lúc ăn trưa, người phụ trách hiện trường quay gọi điện đến. Điện nước và thiết bị vẫn chưa điều phối xong. Tôi nhìn đồng hồ, vội vàng ăn vài miếng cơm, rồi lái xe cùng Nam Trinh đến hiện trường bàn giao. Đúng lúc đang bận tối mắt tối mũi, điện thoại của Lục Xuyên gọi đến. Tiểu Lan, em đang làm gì vậy? Người nói sẽ đến đón anh đâu? Tôi lúc này mới nhớ ra, hoàn toàn quên mất Lục Xuyên đang chờ ngoài cửa. Xin lỗi, hai hôm nay bận quá. Lục Xuyên tức đến hừ hừ. Tối nay anh muốn ăn 18 món. Tôi càng thấy áy náy. Tối nay em còn phải tăng ca, chắc phải hơn 9 giờ mới về được. Anh cứ đến nhà hàng ăn trước được không? Đồ đàn bà vô tâm này. Bỏ anh leo cây thì thôi đi, còn nuốt lời nữa chứ. Được rồi, đợi mấy hôm nữa em rảnh, nhất định sẽ tự tay nấu cho anh một bàn đầy ắp món ăn.
tôi bất lực dỗ dành. Lục Xuyên lại tiếp tục lầu bầu trách móc tôi thêm vài câu. Cuối cùng nói, vậy thì anh muốn 20 món được, tôi cúp máy. Thở phào nhẹ nhõm, thì thấy Nam Trinh đang cười hỏi, em đang dỗ bạn trai à? Nghe giọng thì tình cảm tốt quá, như đang dỗ con nít ấy, tôi hơi ngại ngùng. Là bạn thôi, Nam Trinh rõ ràng không tin nhưng cũng không hỏi thêm, cười chuyển đề tài, tối nay em có việc thì đi sớm cũng được, sao mà được. Phương án tuyên truyền vẫn chưa làm xong. Nam Trinh an ủi, dù sao hôm nay cũng không làm. Chiều nay tụi mình bàn giao hiện trường xong là coi như đã hoàn thành vượt chỉ tiêu rồi, buổi tối anh làm phương án, dù gì cũng có sẵn mẫu rồi, mai chỉ cần chỉnh sửa thêm là được. Tôi vẫn hơi do dự, thế có được không? Nam Trinh bật cười, tụi mình tăng ca là để kiếm tiền, công ty bọn em có đãi ngộ vậy đâu. Hơn nữa anh cầu còn không được ấy chứ, càng tăng ca càng có tiền mua túi mới, anh ước gì được làm cả đêm cũng chẳng sao. Như vậy mới có tiền sắm túi mới chứ, tôi cũng không từ chối nữa. Vậy làm phiền anh rồi, mai em đến sớm hơn. Nói xong tôi đi về phía thang máy, thuận tiện gọi điện cho Lục Xuyên. Nửa tiếng nữa em sẽ về đến nhà, đã gửi địa chỉ nhà hàng rồi, tối nay mời anh ăn bữa lớn nhé. Vừa cúp máy, một bàn tay thon dài bất ngờ vươn tới, ấn nút giữ cửa thang máy, hơi thở quen thuộc vang bên tai. Đi đâu tôi chưa kịp quay đầu lại, chỉ nhìn chằm chằm vào con số đang nhảy trên bảng thang máy. Tôi về nhà, cửa thang máy mở ra, cả hai cùng bước vào trong không gian chật hẹp. Tôi mím môi đầy bất an, lui vào một góc, cả người đều không thoải mái. Thập Nhất liếc nhìn tôi một cái, ánh mắt tối sầm thoáng qua. Thang máy từ từ đến tầng hầm. Vừa mở cửa, tôi gần như bỏ chạy. Đi giày cao gót 3 phân mà vẫn bước rất nhanh, sắp tới trước xe của mình. Cửa ghế phụ lại bất ngờ bị mở ra. Thập Nhất mặt không cảm xúc ngồi vào trong. Tổng giám đốc Thạch, mời anh xuống xe. Tối nay tôi có hẹn rồi. Tay tôi đang nắm vô lăng khẽ run lên. Thập Nhất ung dung khóa cửa xe lại. Đúng lúc đó điện thoại tôi lại vang lên, tên Lục Xuyên hiện rõ trên màn hình. Thập Nhất cúi đầu nhìn thoáng qua, cười một cách đầy ẩn ý. 2 năm trước tôi bảo em bỏ anh ta, giờ lại thành khách quen của em rồi hả? Câu nói vừa khinh miệt vừa khiêu khích, tôi hơi sợ nhẹ. Cố gắng giải thích yếu ớt, chúng tôi là bạn thôi. Thập Nhất ngắt lời, tôi không bảo em phải giải thích. Anh nghiêng người lại. Nguy hiểm áp sát, lái xe đến biệt thự bên sông. Chắc em vẫn chưa quên đường đâu nhỉ, đó là nơi họ từng sống cùng nhau. Tôi nắm chặt chìa khóa, tôi nói rồi, tối nay tôi có việc. Thập Nhất nhướng mí mắt, tối qua tôi không hứng thú. Giờ thì có hứng rồi. Ánh mắt của anh ta tự nhiên lướt qua thân thể tôi, ngày càng đầy vẻ trêu chọc. Tuy thời gian vẫn còn sớm, nhưng tôi không muốn lãng phí. Thấy tôi không phản ứng, anh ta cười lạnh, sao vậy? Sự xuất hiện của Hạ Linh Linh khiến em tưởng tôi đã từ bỏ ý định này rồi sao? Đừng quên lúc trước chúng ta bên nhau, tôi không để bất kỳ người phụ nữ nào đến gần. Anh không sợ tiểu thư Hạ biết sao? Tôi hỏi khẽ. Không sợ. Anh ta vừa cười, vừa lần chuỗi Phật trên cổ tay. Trong mắt ánh lên tia lạnh lẽo. Vậy thì đừng để cô ấy biết. Tôi cắn chặt đôi môi trắng bệch. Trái tim dần lạnh xuống. Được, tùy anh, nếu bị phát hiện, muốn trả thù thì cứ nhắm vào tôi. Chiếc xe chậm chậm rời khỏi hầm gửi. Điện thoại của Lục Xuyên lại gọi tới. Tôi lập tức nghe máy. Xin lỗi, Lục Xuyên, tối nay em lại thất hứa rồi. Lục Xuyên tức giận, em cứ bắt nạt anh đi. Thôi, anh tự đi ăn đây, tiền em trả. Tôi gượng cười, không vấn đề gì anh. Suốt quãng đường, Thập Nhất im lặng không nói. Khi xe dừng lại trước căn biệt thự ấy, đôi chân tôi đã gần như mất hết cảm giác. Cửa mở, bên trong mọi thứ vẫn y nguyên, ngay cả gối ôm trên sofa vẫn là do tôi mua. Trên giá giày cạnh cửa vẫn đặt đôi dép lông màu vàng nhạt của tôi. 2 năm trôi qua dường như chỉ là 2 ngày. Mọi thứ vẫn như cũ, nhưng người thì đã khác. Thập Nhất với vẻ mặt phức tạp nhìn tôi đang đứng trong phòng. Những đêm hôn mê dài dằng dặc, mỗi lần đau đớn sau phẫu thuật, anh đều gắng gượng vượt qua nhờ hồi ức. Trong ngôi nhà này, tôi từng làm nũng, nổi giận với anh, thậm chí từng véo tai anh, mắng anh là đồ vô lại. Tất cả như từng mũi kim đâm vào tim anh. Anh là tứ thiếu nhà họ Thạch, từ nhỏ muốn gió có gió, muốn mưa có mưa, từ nhỏ chưa từng có thứ gì anh phải cố gắng giành lấy, ngoại trừ tôi. Dù anh có móc tim ra đặt trước mặt cô, dù anh có quỳ xuống cầu xin, vứt bỏ tự tôn, Tưởng Vãn tôi vẫn không chịu cúi đầu vì anh, không thể vì anh mà chống lại cả thế giới. Ánh mắt tôi đảo qua từng món đồ trong nhà. Cuối cùng, ánh mắt ấy dừng lại trên người đàn ông trước mặt. Nước mắt nhòe trong mắt. Nhưng đến lúc này, trái tim lại bỗng trở nên bình thản. Xin lỗi, lần này lời xin lỗi, tôi thật lòng. Cô khẽ mỉm cười. Nhưng nụ cười ấy lại mang vẻ u sầu. Anh chẳng biết gì cả, chỉ nhẹ nhàng nói một câu xin lỗi với em. Anh có thấy mình cũng rất đáng thương, rất vĩ đại không? Anh không có ý đó. Tôi chăm chú nhìn người trước mặt, từ đôi mắt đến chiếc cằm. Đây chính là người mà tôi yêu. Dù cho đến bây giờ, tôi vẫn yêu anh. Nhưng trên thế giới này, liệu tình yêu có thể vượt qua tất cả không? Làm sao cô chịu được khi trái tim mình bị kéo từ mây trời xuống bùn đất? Nếu nhất định phải như vậy thì mới có thể bù đắp tổn thương quá khứ, thì cứ để như vậy đi. Dù là hèn mọn, dù là mất mặt, dù có lỗi với Hạ Linh Linh, cứ để mọi người chửi tôi đi. Tôi mím môi. Cô lấy hết can đảm bước tới,
đặt tay lên chiếc áo khoác đen của Thập Nhất. Chậm rãi cởi áo ngoài của mình ra, ngừng một chút, bắt đầu tháo nút áo sơ mi. Thập Nhất lặng lẽ nhìn động tác vụng về của cô. Bàn tay to lớn bất ngờ giữ lấy tôi. Giọng khàn khàn, tôi đói rồi, đi nấu cơm trước đi. Tôi lập tức cảm thấy mất mặt. Tôi đã chuẩn bị cởi đồ rồi, anh lại bảo cô đi nấu cơm. Thập Nhất quay mặt đi, bình thản nói, trong tủ lạnh có nguyên liệu. Không ăn no thì tối tôi sẽ không có sức, dù sao đêm cũng còn dài. Tôi cảm thấy mặt mình nóng bừng như thiêu đốt. Tôi lùi lại 2 bước, vậy gọi đồ ăn ngoài không được không sao? Quen ăn. Thập Nhất lạnh lùng nhìn tôi. Chưa ăn cơm đã gấp gáp lên giường. Tôi không có cái thói đó. Tôi suýt chút nữa chửi thành tiếng. Trước kia là con chó nào mỗi lần chưa ăn xong đã bế tôi lên giường. Tôi nghiến răng mặc áo len vào. Liền nghe giọng Thập Nhất cố tình nhấn mạnh. Trong tủ lạnh có rất nhiều đồ, tôi muốn ăn 18 món, anh ăn nổi không đó? Tôi không nhịn được quay đầu lại, Thập Nhất nhếch môi, sao? Người khác ăn được, tôi lại không ăn được chắc. Tôi nghẹn lời, nghĩ đến cuộc gọi cho Lục Xuyên lúc đứng chờ thang máy. Tự dưng dâng lên một cảm giác khó tả, có phải anh ta đã nghe thấy rồi không? Tôi chỉnh lại tay áo, bước vào bếp. Không ăn cay. Thập Nhất bổ sung, tôi xoa nhẹ trán, biết rồi. Ngày xưa tôi từng làm bảo mẫu lương cao cho anh ta một thời gian, sau đó dần dần trở thành bạn gái. 2 năm trôi qua, tôi lại một lần nữa trở về căn bếp ấy. Lúc Thập Nhất lau tóc bước ra, trên bàn đã có sẵn 3 món ăn. Anh ngồi xuống, cầm đũa lên, gắp một miếng cá từ từ cho vào miệng. Thì ra người và món ăn đều có thể thay đổi, nhưng dù thay đổi, vẫn khiến người ta không thể buông bỏ. Khi tôi mang thêm một món ra, thì phát hiện đĩa cá trên bàn đã bị ăn sạch. Cá ngon đến vậy sao? Tôi đặt đĩa xuống bàn. Lúc đó mới phát hiện những món khác anh chưa hề động vào. 2 món còn lại khỏi cần nấu nữa. Thập Nhất đặt đũa xuống, rút khăn giấy lau miệng. No rồi. Tôi nhìn vào bếp, thấy nấm hương và đùi gà đã cắt sẵn. Cô khẽ mím môi, anh chỉ ăn cá thôi, vậy bảo em nấu 18 món làm gì? Thập Nhất điềm nhiên nói, tôi đợi em ăn xong rồi lên phòng. Nói xong liền đi thẳng lên tầng 2, còn lại nhiều món ăn. Nhưng tôi chẳng còn hứng ăn, từ từ bước lên cầu thang. Tim đập thình thịch, căn phòng ấy cô từng ngủ rất lâu, nhưng người trong đó nay không còn thuộc về cô nữa. Cửa không đóng, ánh đèn vàng ấm áp hắt ra từ trong phòng. Khi tôi đẩy cửa bước vào, Thập Nhất đang cúi đầu xem tạp chí, áo choàng tắm lộ rõ xương quai xanh sắc nét. Tôi lúc này mới nhận ra anh đã gầy đi nhiều. Kể cả khuôn mặt tròn trĩnh cũng có thêm những góc cạnh rõ ràng, sắc sảo. Thập Nhất đặt tạp chí xuống, trong đôi mắt bình tĩnh như có một ngọn lửa âm ỉ. Đi tắm đi. Tôi không biết mình đã đi vào phòng tắm thế nào. Can đảm vừa gom được dưới nhà, giờ đã cạn sạch. Tôi ngửa đầu dưới vòi sen, ngẩn người nhìn chai dầu gội quen thuộc trên giá. Vẫn là thương hiệu cô thích. Mùi hương cũng là thứ cô quen dùng. Hơi nước mịt mù trong phòng tắm, dù da đỏ hết lên vì nước nóng cô vẫn không muốn ra, vì cô thật sự không biết phải đối diện với chuyện sắp xảy ra thế nào. Không biết đã bao lâu, tôi mới tắt nước nóng. Nhìn bản thân trong gương, giọng Thập Nhất đột ngột vang lên, em đang làm gì vậy? Ra đây. Tiếng gõ cửa đầy lo lắng. Giọng anh khàn khàn, khó chịu. Tôi vội lau khô tóc rồi ra mở cửa, vừa mở ra, chạm phải ánh mắt của Thập Nhất. Tôi bất ngờ không biết phải nói gì, không khí dường như đông cứng lại, trước mắt tối sầm, tiếng kêu kinh hãi chưa kịp thoát ra đã bị anh nuốt trọn. Lúc lấy lại ý thức, tôi đã nằm trên chiếc giường quen thuộc ấy. Khi những nụ hôn nóng bỏng rơi xuống, tôi không nhịn được lên tiếng, Thập Nhất, đau. Thập Nhất lạnh lùng hỏi lại, vậy à, không phải em nói, chỉ cần chịu đựng được thì cứ làm sao? Còn định rời đi không? Sự im lặng của tôi lại khiến anh tức giận. Thập Nhất hỏi lại lần nữa, còn đi không? Nói điều tôi muốn nghe, em biết tôi muốn nghe gì mà. Nói lần cuối cho tôi nghe. Tôi cắn vai Thập Nhất, nghẹn ngào, không đi nữa. Thập Nhất cúi đầu hôn đi giọt lệ trên mặt cô. Tại sao? Tôi chỉ có thể trả lời đứt quãng. Em không phải câu trả lời tôi muốn. Thập Nhất thở dài bên tai cô. Yêu tôi không? Tôi tất nhiên là yêu anh, thế nên cô thuận theo trái tim đáp, yêu, em yêu anh. Thập Nhất nhắm mắt lại, nói, không đủ, em vẫn chưa yêu đủ. Tôi cau mày. Nhưng lần nữa ý thức lại mơ hồ. Sáng sớm hôm sau, người trên giường đã ngủ say. Thập Nhất đứng dậy, để trần phần thân trên. Dưới ánh bình minh, trên ngực anh là một vết sẹo dữ tợn ngang qua. 2 chân cũng đầy vết sẹo rõ ràng. Những điều này tôi chưa từng thấy. Khi ánh nắng tràn vào thì đã muộn. Căn biệt thự trống trải chỉ còn lại một mình tôi. Tôi lê đôi chân nhức mỏi xuống giường, cố gọi mấy tiếng Thập Nhất. Không ai trả lời. Điện thoại đột nhiên reo lên không ngừng, là giọng của Nam Trinh. Em còn chưa đến sao? Đại tiểu thư, gần 10 giờ rồi đó. Tổng giám đốc Thạch đã họp xong một cuộc họp rồi. Bộ não hỗn loạn của tôi cuối cùng cũng tỉnh táo lại, vừa mặc quần áo vừa vội nói, em tới ngay đây. Không cẩn thận va vào tủ đầu giường, đau đến hít một hơi lạnh. Em sao vậy? Nam Trinh lo lắng hỏi. Đừng vội quá, hôm nay tổng giám đốc Thạch hiếm hoi không nổi giận. Tôi ngồi thụp xuống đất, nghỉ một lúc rồi mới nói, em biết rồi.
Khi đến công ty thì đã gần 10 giờ rưỡi. Nam Trinh thấy tôi đến, lập tức ra hiệu im lặng, bảo cô ngồi xuống. Yên tâm đi, Nam Trinh cười khẽ nói. Tổng giám đốc Thạch căn bản không hỏi người tình bé nhỏ của anh ấy đâu. Hai người đang quấn quýt trong văn phòng rồi, hoàn toàn không để ý đến chúng ta. Nghe nói tổng giám đốc Thạch chi tiền lớn thuê đội PR chuyên nghiệp, khối lượng công việc của tụi mình giảm một nửa. Cậu nói xem, tổng giám đốc Thạch có phải thật sự yêu Hạ Linh Linh không? Tôi cố gắng gượng gạo nở một nụ cười. Thế thì tốt quá. Nam Trinh tiếc nuối lật tài liệu dự án. Tiếc là tối nay không cần tăng ca nữa, tiền tăng ca của tôi cũng bay theo. Sếp vì tình mà phát điện, còn tụi mình làm công khổ quá mà. Tôi trong lòng rối loạn. Biết Nam Trinh chỉ muốn chọc cười cô, nhưng vẫn cúi đầu, chẳng nói ra được câu đùa nào, chỉ còn cách ép mình tập trung vào công việc. Trong văn phòng tổng giám đốc, Hạ Linh Linh chu môi tỏ vẻ bất mãn. Anh quá đáng lắm đó. Tại sao lại cắt cảnh quay của em? Thập Nhất vừa xem tài liệu, không buồn ngẩng đầu, nói nhảm nhiều quá, làm tăng khối lượng công việc vô ích. Hạ Linh Linh chống nạnh trợn mắt. Anh sợ Tưởng Vãn mệt à? Trọng sắc khinh bạn. Cẩn thận em mét đó nhé, em là người có độ hot nhất trong đám này đấy nhé, anh có sống nhờ fan đâu. Thập Nhất gõ bàn. Thế thì khỏi quay nữa. Hạ Linh Linh đảo mắt. Lúc nào cũng bắt nạt em, không chơi với anh nữa. Cô làm mặt xấu, rồi chạy đi mất. Lúc đi ngang bàn làm việc của tôi, cô cố tình dừng lại vài giây, lạnh lùng buông một câu rồi rời đi. Tưởng Vãn, chị chọc giận đại tiểu thư này rồi đấy. Nam Trinh ngơ ngác hỏi. Tôi trong lòng lạnh buốt, bỗng nhớ đến chuyện tối qua. Bất kể là ai chủ động hay có bị ép buộc hay không, tối qua giữa cô và Thập Nhất quả thật có lỗi với Hạ Linh Linh. Nếu là toa cua 2 năm trước, nghe Thập Nhất ngủ với người phụ nữ khác, chắc chắn sẽ xé nát mặt hồ ly tinh kia, còn đánh gãy chân thứ 3 của Thập Nhất nữa. Hạ Linh Linh và Tưởng Vãn vốn chẳng có tiếp xúc gì, chẳng lẽ cô ta biết chuyện tối qua? Tôi chỉ cảm thấy tim mình đau nhói. Dù đã chuẩn bị tâm lý rồi, nhưng nỗi xấu hổ vẫn khiến cô muốn độn thổ. Suốt cả một ngày, tôi làm việc không vào trạng thái. Dù đã cố điều chỉnh nhiều lần, nhưng vẫn chẳng ăn thua. Đến Nam Trinh cũng nhìn ra sự khác thường ở tôi. Tưởng Vãn, có chuyện gì sao hôm nay trông cậu lạ lắm? Tôi lắc đầu, không sao. Nam Trinh thấy cô không muốn nói, cũng không ép hỏi thêm, chỉ đưa kế hoạch truyền thông cho tôi. Bên đội PR đã làm xong rồi, ngày mai tụi mình xác nhận lần cuối quy trình là được. Tôi tập trung xem qua. Lập tức kinh ngạc, nhanh vậy sao? Nam Trinh trêu cô một câu, người ta là đội chuyên nghiệp mà. Tốc độ khỏi bàn luôn. Hơn nữa, chiều nay sếp Thạch còn đích thân đi làm việc lại với khách mời. Số cảnh quay của Hạ Linh Linh trong 2 tập đầu giảm hẳn. Công việc của tụi mình cũng nhẹ nhàng hơn. Tại sao vậy? Tôi không kìm được hỏi. 2 hôm trước không phải còn nói phải đảm bảo cảnh quay cho Hạ Linh Linh sao? Lam Chân cười mỉm mỉa. Chắc là sợ tiểu baby của mình mệt đó mà, sợ làm mệt. Nụ cười trên mặt toa suýt nữa giữ không nổi. Tôi cúi đầu xem giờ, đã 5 giờ chiều rồi. Cả ngày hôm nay tôi chưa thấy mặt anh ta lần nào, thể xác và tinh thần đều kiệt quệ. Giờ chỉ muốn về nhà ngủ một giấc, quăng hết mọi thứ ra sau đầu. Tan làm cũng không quá muộn, về đến trước cửa nhà, tôi thấy Lục Xuyên, anh chàng cao 1m9, cúi đầu ngồi chồm hỗn trước cửa, mặt mếu máo. Anh ăn 3 bữa đồ ngoài rồi đấy. Tưởng Vãn, em đúng là đồ không có lương tâm. Nhìn thấy anh, tôi như bị rút cạn toàn bộ sức lực. Mệt mỏi dựa vào người anh. Xin lỗi. Lục Xuyên túm cổ áo cô. Nói xin lỗi có ích gì? Ánh mắt anh bỗng rơi xuống dấu đỏ trên cổ cô. Ánh mắt lập tức thay đổi. Hắn ta đã ngủ với em rồi. Tôi mệt mỏi mở cửa. Là em nợ anh ấy. Lục Xuyên tức đến dậm chân. Em nợ anh ta cái gì? Đã chia tay thôi mà, cũng đâu phải cắm sừng anh ta. Kết hôn còn có thể ly hôn, chia tay thôi mà cũng thành mắc nợ. Tôi ôm gối tựa trên sofa ngẩn người, không nói một lời nào. Lục Xuyên thấy cô như người mất hồn, thái độ cũng dịu xuống. Nếu muốn quay lại thì hãy nói rõ chuyện năm xưa với anh ta. Người bị hại là em cơ mà. Quay lại sao? Tôi lặp lại, rồi lắc đầu vô hồn. Không thể nữa rồi. Lục Xuyên lại nổi nóng. Không thể à? Sao lúc ngủ với anh ta em không nghĩ thế? Lục Xuyên, sao anh nói chuyện thô lỗ thế? Lục Xuyên cười lạnh. Tại em ép tôi đến mức không nói nổi lời hay. Anh thở dài. Có lẽ đúng là tôi quá ngốc, nếu không sao lại khuyên em chia tay. Tự trọng thì sao chứ? Hồi đó lẽ ra phải chết sống bám lấy cái đùi vàng đó. Tôi ngắt lời. Anh ấy có bạn gái rồi. Lục Xuyên sững người, điện thoại rơi xuống đất, mặt anh đen lại, buông lời chửi tục. Có bạn gái rồi mà còn đồ cặn bã khốn nạn. Tôi lại im lặng. Cô không hiểu vì sao Thập Nhất lại trở thành như vậy. Trong ký ức, cậu công tử ngạo kiều ấy luôn tự hào mà nói, bên cạnh da này ngoài em ra, đến một con muỗi cái cũng không có. Cho đến khi chương trình bắt đầu ghi hình, Thập Nhất cũng không nói với tôi một câu. Ngay cả công việc cũng thông qua trợ lý chuyển lời. Tôi lại ngày càng bất an. Chuyện đêm đó như một giấc mơ mà chỉ mình cô bị mắc kẹt trong đó. Bị kẹt trong đó chỉ có mình Toa Ma thôi. Anh ấy đã buông bỏ rồi sao? Cuối cùng cũng không còn hận tôi nữa, cũng chẳng còn yêu nữa. Đến ngày quay hình, Hạ Linh Linh dẫn theo 4 trợ lý sinh hoạt và một chiếc xe bảo mẫu hạng sang. Vì là show ngoài trời nên các khách mời đều không phải ngôi sao, ai cũng rất lễ độ. Không ai phàn nàn gì về kịch bản chương trình, ngoại trừ Hạ Linh Linh kiêu kỳ không ai bằng. Dù thời lượng bị cắt giảm, nhưng dù sao cũng là tiểu hoa lưu lượng, có độ hot cao, nên mọi người vẫn xoay quanh cô ấy.
Đến phần chơi xuống nước. Luật chơi rất đơn giản, hai khách mời một đội, một người trả lời, một người chịu hình phạt. Trả lời sai thì bị quăng xuống hồ không sâu, có máy sưởi trong nhà. Đạo diễn đã nói trước. Ai thấy bất tiện có thể trao đổi, các nghệ sĩ trẻ đều không có hậu thuẫn, ai nấy đều nói không thành vấn đề. Chỉ có Hạ Linh Linh nắm tay quản lý, tôi không muốn xuống nước. Mặt đạo diễn trầm xuống, nhưng cô là người của nhà tài trợ, đành phải gượng cười. Hạ tiểu thư, nước rất cạn, tôi bảo đạo cụ chuẩn bị kỹ, sẽ cố gắng hạn chế cho cô. Nhưng Hạ Linh Linh mặt tái, xua tay, tôi không xuống dù chỉ một lần cũng không được. Quay vậy thì giả quá, các khách mời khác đều tức mà không dám nói, đành phải chờ quyết định từ tổ chương trình. Với tư cách biên tập, tôi phải đứng ra thương lượng. Hạ tiểu thư, thế này được chứ? Chúng tôi chỉ để cô xuống nước một lần. Hạ Linh Linh mắt đỏ hoe, tôi không muốn xuống. Hôm nay tôi không khỏe, nếu xuống người quản lý vội vàng nói đỡ. Linh Linh bị tới tháng sớm, chúng tôi quay bù sau được không? Quay bù không chỉ tốn thêm chi phí, mà hiệu quả cũng không bằng quay tại hiện trường. Tôi đang định tiếp tục thương lượng, thì xe của Thập Nhất bất ngờ lái đến. Hạ Linh Linh lập tức như thấy cứu tinh. Anh ơi, mau lại nói với họ đi, em không muốn xuống nước đâu. Thập Nhất bước đến, không thèm liếc nhìn tôi lấy một cái. Có chuyện gì vậy? Quản lý lập tức lấy lại tinh thần. Linh Linh không khỏe trong người 697 0 giờ 21 phút, nhìn tôi lấy một cái. Sao vậy? Lớn hơn quản lý lập tức tự tin hẳn lên. Linh Linh không khỏe, hôm nay không thể xuống nước, vị biên tập này cứ ép cô ấy phải xuống. Tôi tức đến mức bật cười. Tôi đang thương lượng tử tế đây, sao lại biến thành ép buộc rồi? Xếp Thạch, tất cả khách mời đều phải xuống nước, đây là quy trình đã định sẵn từ trước. Thập Nhất lập tức ngắt lời, sửa lại quy trình đi. Tôi trợn tròn mắt, giờ sửa quy trình là có vấn đề đấy. Thập Nhất nhìn cô lạnh lùng. Tôi tức giận, nếu không xuống nước được, sao không nói sớm hơn? Chúng tôi chờ cả ngày để làm gì? Đạo diễn vội vã hòa giải, các khách mời khác cũng không dám đắc tội, đều tỏ vẻ thông cảm. Tôi bấu chặt tay, móng tay đâm vào lòng bàn tay, cố gắng kìm nước mắt, nhưng tôi vẫn không thể bình tĩnh chấp nhận sự thay đổi đột ngột này. Đạo diễn lập tức kéo cô ra sau, mấy hôm nay em vất vả rồi, về nghỉ ngơi một chút đi. Thập Nhất nhìn vệt đỏ nơi khóe mắt, từng chữ nói, đi sửa lại quy trình. Hạ Linh Linh cũng biết lần này mình gây chuyện lớn rồi, cầm tay Thập Nhất nũng nịu, sư ca, em cũng thích trò chơi này mà, quay lại sau cũng được mà. Cô còn hướng về phía tôi, xin lỗi, chị Tưởng Vãn, em xin lỗi, em không cố ý đâu. Ai ngờ gì cả lại đến bất ngờ. Tôi nhìn bàn tay cô ta đang túm lấy tay áo Thập Nhất, đột nhiên nhận ra mình đang ghen với cô gái được nuông chiều ấy. Nhận ra điều đó, tôi cảm thấy bản thân thật đáng ghê tởm. Được, vậy thì không quay nữa, Thập Nhất nói, nhưng mắt lại dán vào tôi. Em không định hỏi anh câu gì sao? Đạo diễn cảm nhận được không khí bất thường, lập tức kéo mọi người rời đi. Chỉ chốc lát, hiện trường chỉ còn lại hai người. Đây là lần đầu tiên họ nói chuyện mặt đối mặt sau cái đêm hôm đó. Lúc này tôi mới nhận ra, chỉ cần anh ấy không muốn, cô hoàn toàn không có cơ hội tiếp cận. Nhận ra điều đó, lòng tôi càng thêm khó chịu. Vậy thì khỏi quay đi. Tôi càng thấy khó chịu trong lòng. Vậy thì khỏi quay đi. Tôi nói xong liền muốn rời đi. Thập Nhất bước một bước chắn đường cô. Còn nữa thì sao? Tôi bối rối ngẩng đầu. Thập Nhất nhìn cô rồi khẽ thở dài. Có lẽ anh mãi mãi cũng không đợi được lời thú nhận của cô. Tình yêu của tôi gần trong gang tấc, nhưng lại không phải thứ anh muốn. Một bàn tay vuốt nhẹ lên gương mặt cô, mang theo mê luyến và luyến tiếc. Cảm giác lạnh lẽo ấy khiến tôi bừng tỉnh. Nghĩ đến Hạ Linh Linh không xa, trong lòng tôi bỗng nảy sinh ý nghĩ đê tiện nhất, ý nghĩ vô sỉ nhất. Cô không tránh khỏi cái vuốt ve đó, thậm chí còn như ngầm đồng ý. Anh không sợ Hạ Linh Linh buồn sao? Ngón tay anh dừng lại nơi môi cô. Phản vấn, tại sao phải sợ cô ấy buồn? Khoảnh khắc đó, tôi thấy mình biến thành người đàn bà trơ trẽn nhất. Cô nắm chặt tay anh. Cô ấy không phải vợ anh sao? Bây giờ không sợ cô ấy buồn nữa à? Cô ấy chẳng phải bạn gái anh à? Anh không yêu cô ấy sao? Thập Nhất đáp, cô ấy không phải bạn gái anh. Tôi suýt nữa buột miệng hỏi, vậy tại sao? Nhưng rồi cô lại im lặng. Cô muốn hỏi, tại sao anh lại đối xử tốt với Hạ Linh Linh như vậy? Tại sao lại che chở cho cô ấy? Tại sao lại ép cô vì cô ấy mà nhượng bộ? Tôi muốn hỏi, anh thích cô ấy sao? Nhưng tôi không thể hỏi ra, vì cô không có tư cách, cũng chẳng có lập trường. Tôi cắn chặt răng, lùi lại từng bước, trong mắt Thập Nhất dường như ánh lên nỗi bi thương sâu sắc, lại như đang chờ mong điều gì. Anh nhẹ nhàng hỏi, khó đến thế sao? Sau đó tự giễu rồi quay lưng bước đi, tựa như không muốn nghe câu trả lời nữa. Tôi một mình đứng đó, trong đầu như bị bao trùm bởi một tấm lưới lớn, càng vùng vẫy càng không thể thoát ra. Những cảnh quay sau đó diễn ra suôn sẻ. Thập Nhất thỉnh thoảng đến hiện trường, nhưng không can thiệp vào tiến độ quay. Với tư cách nhà đầu tư, anh chỉ quan tâm đến kết quả. Việc anh xuất hiện chỉ vì Hạ Linh Linh có mặt. Thời gian quay 2 tập không kéo dài. Ngoài lần làm nũng không chịu xuống nước hôm đó, thì Hạ Linh Linh phối hợp rất tốt ở các phần khác. Sau khi quay xong, cô ấy còn chủ động đến xin lỗi tôi. Xin lỗi chị nhé, hôm đó em vừa đúng kỳ sinh lý, thật sự không thể xuống nước được. Cô ấy gãi đầu, có chút áy náy. Khi quay bổ sung em nhất định phối hợp thật tốt. Tôi mím môi. Không sao đâu. Hạ Linh Linh bỗng tiến sát lại, bĩu môi đầy ngưỡng mộ. Chị Tưởng Vãn, dáng chị đẹp thật đấy. Lời khen bất ngờ này
khiến tôi không biết phải đáp thế nào. Chỉ có thể nở nụ cười gượng gạo nhưng vẫn giữ lễ. Cô gái kia hồn nhiên giơ tay đo, chân chị sắp dài tới cổ em rồi thở dài thất vọng. Hồi nhỏ em uống bao nhiêu sữa, đúng là lãng phí. Sự ngây thơ của cô gái ấy lại khiến tôi càng thấy xấu hổ. Dưới ánh nhìn trong sáng ấy, tôi chỉ thấy mình thật đê tiện và vô liêm sỉ. Tôi chân thành nói, em cũng rất xinh. Hạ Linh Linh thở dài, dễ thương chẳng đáng giá trước sự gợi cảm. Nếu không thì sao anh Thập lại thích chị đến vậy? Tôi chợt giật mình, em nói gì cơ? Hạ Linh Linh lúc này mới nhận ra lỡ lời, ôm đầu buồn bực, chết rồi. Anh trai em chắc sẽ tống cổ em về mất. Cô vội vàng cười trừ, chị tưởng Vãn tài giỏi thế, ai mà chẳng quý chị. Nói xong liền chuồn mất dạng. Tôi lúc này mới phát hiện, rõ ràng là mùa đông mà cô lại toát cả mồ hôi lạnh. Dù có ngốc đến mấy, tôi cũng hiểu Thập Nhất và Hạ Linh Linh không phải mối quan hệ như cô vẫn tưởng. Niềm vui vừa mới le lói trong tim lại bị thực tại dập tắt. Dù vậy thì cũng có ích gì đâu. Khi chương trình quay đến gần hồi kết, đúng dịp Tết dương lịch, đạo diễn cho mọi người nghỉ 2 ngày. Mấy người trẻ chơi với nhau rất hợp, có người đề nghị hay đi ba đi. Tôi mặt nhăn nhó xin nghỉ, tối nay em có việc, biên tập của chúng ta chắc là có hẹn rồi. Mọi người trêu ghẹo, đạo diễn khó lắm mới cho nghỉ, cô không được chạy đâu nhé. Tôi đành phải gọi điện cho Lục Xuyên. Tối nay em không đi được, em không có hoạt động gì. Lục Xuyên giọng mỉa mai. Biết ngay cô không đáng tin mà, may mà còn có Ken đi cùng tôi. Tôi lập tức cảnh báo, không được đưa nó về nhà em. Lục Xuyên bật cười, nói thừa, cái giường nhỏ đó đủ ai ngủ. Tôi đi thuê khách sạn, đạo diễn Trần gọi mọi người lên đường. Tổng giám đốc Thập vừa gọi, tối nay anh ấy mời. Tôi lập tức muốn rút lui. Đạo diễn Trần, tối nay em có việc. Hạ Linh Linh đột nhiên chen vào, em nghe thấy rồi, chị dâu đi hẹn hò với người khác đấy. Cô trêu chọc, chính chị tự nói to mà, vì bị cô làm ầm lên. Tôi không tiện từ chối nữa, nghĩ bụng đông người chắc không có cơ hội riêng tư, quán bar có không gian kín đáo. Bật nhạc nhẹ nhàng. Hạ Linh Linh đeo khẩu trang, phấn khích như con khỉ, trời ơi lần đầu em đến bar đấy. Cô ôm lấy tôi cọ cọ, anh Thập để em đi là vì chị đấy, em muốn làm bạn thân nhất của chị. Tôi bất lực đẩy cô ra. Chị biết sức khỏe em không tốt, lát nữa đừng uống rượu đấy nhé, em chỉ uống một chút xíu thôi ngã. Cô làm nũng, chị cầm hộ vậy anh Thập sẽ không mắng em nữa. Bỗng một bàn tay to kéo cổ áo cô lại, Thập Nhất lạnh giọng, muốn uống rượu hả? Hạ Linh Linh lập tức giơ tay chỉ về phía tôi bán đứng. Là chị Tưởng Vãn muốn uống. Tôi nhức đầu không chịu nổi. Mấy ngày ở chung, cô mới nhận ra cô gái này chẳng sự xuất hiện của Thập Nhất làm không khí trầm hẳn xuống. Đạo diễn Trần vội vàng phá tan bầu không khí. Đạo diễn Trần vội vàng xoa dịu. Tôi nâng ly chúc mừng Tổng giám đốc Thập, cảm ơn anh đã chăm sóc thời gian qua. Cô cúi đầu rót rượu. Tổng giám đốc Thập, cảm ơn sự quan tâm của anh. Nhưng Thập Nhất không nhận, còn mỉm cười đầy ẩn ý. Loại quan tâm nào? Lời nói ám muội khiến ánh mắt mọi người đổ dồn. Tôi đỏ mặt. Ánh mắt anh như đang trêu đùa. Cô vội nói, cảm ơn sự quan tâm trong công việc, Tổng giám đốc Thập. Hạ Linh Linh thấy có trò hay thì không sợ chuyện lớn. Anh Thập, anh cũng phải đáp lễ chứ. Thập Nhất rót đầy 3 ly rượu. Dựa người vào ghế lười biếng nói, đã cảm ơn thì phải có thành ý. Anh chỉ vào ly rượu, uống 3 ly. Mọi người nhìn nhau khó xử. Đạo diễn Trần vội lên tiếng hòa giải, Tổng giám đốc Thập, tử lượng của Tưởng Vãn kém lắm. Hạ Linh Linh sốt ruột dậm chân, 1 ly là tình cảm, 3 ly là tiễn ra nghĩa địa đó. Thập Nhất không quan tâm, chỉ hỏi tôi uống hay không uống. Tôi nâng ly lên, uống. Cảm ơn Tổng giám đốc Thập đã quan tâm. Uống 2 ly xong, tôi đã hơi chếnh choáng. Khi chuẩn bị uống ly thứ 3, Thập Nhất giữ tay cô lại. Tôi mắt lờ đờ. Gì vậy, anh sợ em uống ít sao? Để em uống thêm vài ly nữa. Đạo diễn Trần toát mồ hôi lạnh. Tưởng Vãn say rồi. Tiểu Triệu, cậu đưa cô ấy về đi. Thập Nhất liếc lạnh một cái. Cần gì đến cậu? Hạ Linh Linh mắt sáng rỡ. Anh Thập, là anh chuốc xe người ta đấy, anh phải có trách nhiệm đưa về chứ. Đạo diễn Trần càng toát mồ hôi, vội đứng dậy, không phiền Tổng giám đốc Thập, hay để tôi đưa về. Thập Nhất lập tức kéo tôi vào lòng. Anh là cái thá gì mà đòi đưa cô ấy về? Anh kéo mạnh cô vào người, giọng lạnh như băng. Vứt tôi đi là được mà. Tôi vùng vẫy không yên trong lòng anh. Tôi không cần anh đưa, thả tôi xuống đi. Lời vừa dứt đã bị ném mạnh lên ghế sofa. Mọi người đều sững sờ, đúng là ác ma trong truyền thuyết. Muốn ném là ném. Tôi bối rối hỏi, ai đánh tôi? Giọng lạnh lùng của Thập Nhất vang lên trên đầu. Giờ chọn, chết vì ngã hay để tôi đưa về? Tôi chỉ tay vào mũi anh thách thức. Anh dám? Hạ Linh Linh vội kéo tay tôi xuống. Chị đừng manh động. Anh tôi mà điên lên thì ngay cả bản thân thật không? Tôi ngây thơ hỏi. Rồi buông tay xuống, mắt lờ đờ cười ngốc với anh. Cưng à, trông anh cũng đẹp đấy. Tối nay bao nhiêu tiền? Mọi người đồng loạt quay mặt đi. Chị biên kịch này đúng là tự tìm đường chết. Thập Nhất cười lạnh, trực tiếp kéo tôi ra khỏi quán bar. Mãi đến khi bị nhét vào xe, tôi mới chịu yên lặng, ngơ ngác nhìn người bên cạnh. Thập Nhất, Mỹ tôi xoa thái dương, ra lệnh tài xế đến biệt thự ven sông.
Tôi nghe thấy địa điểm lập tức phản đối, tôi không đi. Tôi muốn về nhà. Thập Nhất cởi một nút áo, nghiêng đầu cười lạnh, ngoan ngoãn đi, không thì tôi sẽ trói em ngay bây giờ. Rượu làm người ta mạnh dạn. Tôi vung tay tát mạnh, tôi từng nói rồi. Anh đi đi, Tiểu Di, đừng chạm vào tôi. Lời này như xuyên qua 2 năm thời gian. Khi đó Thập Nhất thích tự gọi là Tiểu Di. Tôi thấy khó nghe, tức giận nổi trận lôi đình, lần sau còn dám gọi thì cấm lên giường 1 tháng. Lúc ấy anh ngoan như cún con, ôm lấy cô làm nũng. Vợ ơi, anh sai rồi mà. 2 năm trôi qua, vậy mà câu nói ấy lại buột miệng thốt ra. Thập Nhất khẽ nhắm mắt lại, anh hạ cửa kính để cơn gió lạnh xua tan ồn ào trong đầu. Tôi lạnh đến mức ôm chặt quần áo, anh lại lặng lẽ đóng cửa kính, ôm cô vào lòng. Bao giờ em mới thu lại những gai nhọn ấy? 2 năm trước em đi rất dứt khoát, không ngoảnh đầu lấy một lần. Anh vừa hận sự tuyệt tình của em, lại vừa hy vọng em sẽ quay đầu lại. Nhìn anh, đau lòng vì anh, tôi tựa vào ngực anh. Cơn say dần tan, chỉ muốn ngủ mãi như vậy, ôm lấy anh, không buông tay. Cho dù cùng nhau hủy diệt cũng được. Tiếng chuông điện thoại chói tai phá vỡ sự yên tĩnh. Là Lục Xuyên. Kết thúc rồi à? Em uống rượu à? Anh đến đón em. Người bên cạnh đột nhiên lạnh đi. Tôi khẽ nói, không cần đâu, tôi bắt xe. Chưa nói hết, điện thoại đã bị giật lấy. Thập Nhất lạnh giọng, tối nay cô ấy không về. Nói xong liền cúp máy. Tôi hoàn toàn tỉnh rượu, lấy lại điện thoại, cúi đầu không nói. Xe dừng lại, tôi đứng trước cửa biệt thự, không chịu vào. Tôi muốn về nhà. Thập Nhất mở cửa biệt thự, vào đi. Trong nhà không bật đèn, căn nhà từng ấm áp nay như một cái hố đen. Tôi cắn môi, lùi lại, không thể tiếp tục nữa. Thập Nhất cười lạnh, thật sao? Vậy em định tiếp tục với ai? Lục Xuyên à? Tôi lắc đầu, chúng tôi chỉ là bạn. Tôi biết. Thập Nhất nở nụ cười nguy hiểm. Nếu không thì em nghĩ cậu ta còn sống được đến giờ sao? Lục Xuyên là con trai duy nhất nhà họ Lục, 3 đời độc đinh. Thập Nhất nghịch điện thoại. Nếu để lộ cậu ta là đồng tính, nhà họ Lục sẽ thế nào? Tôi cầu xin. Anh ấy không làm gì cả, anh không thể như vậy được. Thập Nhất áp sát vào tôi, toát ra khí tức nguy hiểm. 2 năm qua, em ở nước ngoài tự xưng là bạn gái anh ta, ở chung nhà, nấu cơm cho anh ta, giành người của tôi, không đáng chết sao? Em đã biết xu hướng của anh ta, thì phải hiểu giữa chúng ta chẳng có gì cả. 2 năm qua, điên cuồng lắc đầu, mắt đỏ hoe. Anh ấy chỉ cứu em, khi em mới ra nước ngoài, sống còn khổ hơn chết, không thạo ngôn ngữ, không người thân thích. Là Lục Xuyên đã cứu em. Điện thoại lại reo lên, tên Lục Xuyên nhấp nháy không ngừng. Thập Nhất cười lạnh, đưa điện thoại cho 2 năm qua, nghe đi, xem bạn trai đó em muốn nói gì.